Cậu bé là một thiếu niên vô dụng, chỉ cần mở cửa là có thể gãy xương. Tuy nhiên, cậu lại có thể giành chiến thắng trong cuộc đối đầu của gia tộc. Điều này khiến mọi người có mặt đều cảm thấy sốc. Phải biết rằng người mà cậu đánh bại chính là người anh được mệnh danh là thiên tài kiếm thuật. Tuy nhiên, cách đây 3 ngày, cậu chỉ là một bệnh nhân mắc bệnh ung thư. Chi phí điều trị đắt đỏ khiến cậu đã hoàn toàn tuyệt vọng. Trong những ngày cuối cùng, cậu chỉ đắm chìm trong game. Ngay khi cậu đồng thời thêm hai thuộc tính, thiên tài kiếm thuật và thiên tài ma thuật, hai thuộc tính được gán lại cho nhân vật, lại nhận được hiệu ứng tiêu cực của bệnh nan y. Điều này khiến người đàn ông cảm thấy vô cùng mỉa mai. Không ngờ trận game cuối cùng trước khi chết của mình cũng giống như cuộc đời bi thảm của tôi. Chưa kịp phản ứng, bỗng dưng một ánh sáng xanh chói lọi nhảy vọt ra trước mặt. Khi tôi mở mắt lần nữa, tôi nhận ra mình đang ở trong một môi trường lạ lẫm. Sau khi nhìn rõ hình ảnh trong gương, tôi phát hiện một sự thật không thể tin nổi. Mình hóa ra trở thành đứa con trai ngoan cố tồi tệ nhất trong game. Nốt Hebo, gia tộc Hebo là một trong 3 gia tộc đen tối trong game, và Nốt là đứa em út trong 5 anh em của gia tộc Hebo. Thế nhưng trong gia tộc kiếm thuật nổi danh này, Nốt lại là đứa con duy nhất vô dụng. Nốt, người từng thay đổi thế giới, cuối cùng đã chọn ký hợp đồng với quỷ, trở thành kẻ đáng sợ nhất trong game. Nhưng hiện tại, tôi lại trở thành Nốt. Ngay lúc này, một vài cửa sổ trạng thái nhảy ra trước mắt. Nhìn thấy vậy, tôi cảm thấy vừa ngạc nhiên vừa vui mừng. Nhưng rất nhanh, nụ cười trên mặt tôi cứng lại, bởi vì khả năng của tôi không những cực kỳ thấp, mà còn kèm theo nhiều đặc điểm tiêu cực nghiêm trọng. Điều này khiến tôi nhớ lại nhân vật tôi vừa tạo trong game. Lúc này lại bất ngờ có một cửa sổ khác nhảy ra. Bạn có một email chưa đọc. Tôi ngẫu nhiên mở xem nội dung của email. Xin chào, Lưu Tán, không, hiện giờ phải gọi bạn là Nốt. Nghe thấy vậy, tôi bất ngờ. Không ngờ người này lại biết tên tôi, vì cái tên này chính là tên mà cha mẹ tôi đặt cho tôi khi tôi còn mất tích. Liệu có phải hắn biết về quá khứ mà tôi từng quên đi không? Nhưng nội dung tiếp theo khiến tôi mở to mắt. Lâu quá rồi không gặp, trong suốt 2 năm rưỡi qua, cảm ơn bạn đã vất vả. Chào mừng bạn quay lại đây. Nghe xong, tôi nghĩ đến một khả năng không thể tin nổi. Liệu thế giới tôi đã sống trước đây không phải là thực tế, mà đây mới là nơi thật sự? Mặc dù thân phận của anh ấy và nhiều chuyện không thể nói cho tôi biết, Khương anh ấy muốn giúp tôi, nhưng trước hết tôi phải vào học viện Eliden. Tại đó tôi sẽ xây dựng thế lực của mình và cố gắng khôi phục lại cốt truyện chính của trò chơi, vì tất cả sự thật đều nằm ở đó. Email dần dần biến mất. Sau khi xem xong, tôi chỉ cảm thấy đầu óc mình như muốn nổ tung. Hiện tại, tôi đang nhập vào thân thể của nhân vật phản diện cuối cùng trong trò chơi. Nếu theo như cốt truyện phát chi, dù thế nào đi chăng nữa tôi cuối cùng cũng sẽ chết. Nhưng nếu đây thật sự là thực tế, thì tôi càng không thể bỏ cuộc trong việc tìm lại ký ức. Vì vậy tôi phải tìm mọi cách để khôi phục cốt truyện chính, dù có phải trở thành nhân vật mạnh nhất trong thế giới này. Hiện giờ còn 1 năm nữa mới đến ngày nhập học, cũng có nghĩa là 1 năm nữa tôi sẽ chết. Vậy thì tiếp theo sẽ là lần thứ 28 tôi bắt đầu chiến lược của mình. Sau đó tôi mở cửa và bước ra ngoài. Tuy nhiên một tiếng xương gãy vang lên đột ngột. Vì hiệu ứng tiêu cực của cơ thể yếu ớt, tôi bị chặt tay. Điều này khiến tôi ngây ra tại chỗ. Mới chỉ mở cửa mà cũng có thể gãy xương. Tôi bắt đầu nghi ngờ liệu cơ thể mình có phải làm từ thủy tinh không? Không thì sao lại dễ vỡ thế? Nhưng khi tôi đang mơ màng, tôi lại va phải một nữ hầu. Cơn đau ở tay khiến tôi càng thêm nhói lòng. Khi tôi nhìn lại, mái tóc nâu và đôi mắt nâu khiến tôi nhớ ra cô ấy là một nữ hầu. Jonah mặc dù chỉ là một nhân vật phụ, Khương anh ta luôn nói xấu tôi sau lưng mỗi ngày. Và lúc này Jonah có vẻ sắp gặp tai họa, hốt hoảng vội vàng xin lỗi. Tôi nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn của anh ấy, chắc hả anh ấy dùng khuôn mặt này để đi nói xấu tôi khắp nơi. Tôi mỉm cười tiến lại gần Jonah. Lần này tôi có thể tha thứ cho anh, nhưng nếu lần sau lại phạm lỗi gì, tôi không thể nói trước kết quả đâu. Jonah hoảng sợ, mắt long lanh và nở một nụ cười gượng. Sau đó tôi nói với mọi người là tôi sẽ đi tới đấu võ trường. Mọi người đều đứng sững lại, ngạc nhiên. Không thể tin nổi đây là cậu thanh niên cứng đầu, khó bảo kia. Noxie lại lần đầu tiên chủ động muốn luyện tập. Sau đó, tôi thay đổi hoàn toàn hướng đi. Jonah, cậu cùng tôi chụp ảnh nhé. Nghe vậy, Jonah cảm thấy đầu óc mình như bùng nổ. Liệu cậu ấy có định dùng kiếm gỗ để dạy tôi một bài học không? Sau đó, tôi dẫn Jonah đi luyện tập không ngừng nghỉ. Để sống sót, tôi phải nhanh chóng thích nghi với tình hình hiện tại. Là một người chơi đã vượt qua trò chơi 27 lần, tôi đã quá quen thuộc với tất cả các yếu tố ẩn trong trò chơi. Đây là một trò chơi về cuộc chiến giữa quỷ và thần, có thể phát triển nhân vật qua vô số sự kết hợp. Mặc dù có thể cho nhân vật nhiều tài năng hoặc các đặc điểm như bình thường, nhưng về nguyên tắc chỉ có thể gán một đặc điểm thiên tài cho nhân vật. Dù sao, đặc điểm thiên tài giúp nhân vật dễ dàng đạt tới đỉnh cao của lĩnh vực. Tuy nhiên, tôi lại gán cho mình 2 đặc điểm thiên tài. Do đó, giới hạn đặc điểm được thiết lập. Khi các đặc điểm vượt quá giới hạn tối đa, phải trả giá tương ứng. Thiên tài kiếm thuật và võ thuật của tôi giúp nhân vật dễ dàng đạt tới đỉnh cao trong kiếm thuật và võ thuật. Thiên tài cảm ứng ma lực giúp cải thiện khả năng cảm nhận ma lực của nhân vật, từ đó nâng cao hiệu quả sử dụng ma thuật. Ngoài ra, còn có những đặc tính hữu ích khác, ví dụ như khả năng nhìn thấu, có thể giúp tôi xem xét trạng thái của các nhân vật khác. Còn tài năng diễn xuất thì như tên gọi, giúp nâng cao khả năng diễn xuất của nhân vật. Ngón tay thép giúp tôi giữ bình tĩnh trong trận đấu, nhưng đi kèm với đó là các vấn đề. Đó chính là những đặc tính tiêu cực, trong đó nghiêm trọng nhất là mắc phải căn bệnh hiểm nghèo. Điều này khiến tôi bắt đầu nghi ngờ cuộc sống. Tôi hoàn toàn như một người bệnh, tay chân lạnh buốt, khiến tôi không thể bước vào vùng băng giá nếu không có kỹ năng lửa. Với thể trạng yếu đuối, tôi sẽ ngất xỉu mỗi ngày một lần. Tôi bất lực gãi đầu. Bây giờ chỉ còn cách giải quyết từng vấn đề.
Điều tôi phải giải quyết đầu tiên chính là lời nguyền yếu đuối. Nó không chỉ làm chậm quá trình phát triển của tôi, mà còn khiến hiệu ứng cắt cánh của kẻ thù gấp đôi. Một lúc sau, tôi đang cố gắng vung kiếm gỗ trong sân luyện võ, mới chỉ vung kiếm chưa đầy 10 lần, tôi đã gần như mất hết một nửa sinh mệnh. Không ngờ, lời nguyền này lại khiến cơ thể tôi yếu ớt đến vậy. Tôi chỉ vung kiếm chưa đầy 10 lần, đã gần như mất một nửa sức khỏe. Nhưng mà, ở đây có rất nhiều loại vũ khí khác nhau, nhưng nguồn gốc vũ khí của gia tộc Hải Bá lại rất đơn giản. Dù sao, họ được thế giới công nhận là gia tộc nổi tiếng về bóng tối và kiếm thuật. Nguyên nhân khiến họ nổi tiếng đến vậy hoàn toàn nhờ vào việc họ truyền cho kiếm lực lượng ma thuật đen tối, và thanh kiếm được mệnh danh là kiếm bá chủ. Chỉ có gia chủ tiếp theo mới được truyền thừa thanh kiếm đó. Nhưng giờ thì những điều này không còn liên quan đến tôi nữa. Hiện tại, điều tôi cần nhất chính là sức mạnh hùng hậu của gia tộc Hải Bá, khả năng thiên bẩm của họ. Dùng cách này để xóa bỏ những đặc tính tiêu cực của bản thân. Ngay sau đó tôi vẫy tay ra hiệu cho Lona lại gần. Không ngờ hành động này lại khiến Lona tưởng mình sắp bị mắng nữa, khiến khóe miệng tôi co giật. Tôi có kỉnh túm lấy tay cậu ta kéo lại, ghé vào tai cậu ta thì thầm vài câu. Nhưng sau khi nghe xong, Lona tỏ ra vô cùng kinh ngạc. Không hiểu tại sao tôi lại bỏ nhiều tiền ra mua những thứ vô dụng đó, nhưng tôi không giải thích gì, chỉ siết chặt nắm đấm bảo cậu ta mau đi chuẩn bị. Thấy vậy, Lona hoảng hốt nói sẽ đi làm ngay. Đúng lúc tôi đang buồn bực vì chỉ số năng lực lại thấp đến thế, thì bất ngờ có một bóng người xuất hiện bên cạnh tôi. Vừa nhìn rõ người đến tôi đã giật mình thon thót, vì ông ta là người của gia tộc Hải Bá, một trong những nhân vật quyền lực nhất. Đại quản gia Zodoe là người từng phụ tá cha của gia chủ hiện tại. Loại người đó không phải dạng tôi có thể tùy tiện đối xử, không thể coi thường. Điều này khiến tôi bất giác căng thẳng. Vừa mới bắt đầu đã gặp ngay nhân vật khó nhằn như vậy, chẳng lẽ ông ta phát hiện ra điều gì bất thường ở tôi? Nhưng tôi nhanh chóng bình tĩnh lại, vì tôi đã có cách đối phó, kích hoạt kỹ năng đặc biệt, diễn xuất thiên tài. Tôi lập tức thể hiện dáng vẻ của một tên công tử ngỗ nghịch, lười biếng hỏi đại quản gia đến đây có việc gì. Zodoe hơi cúi người, nói rằng ông đến truyền đạt mệnh lệnh của gia chủ. Gia chủ yêu cầu tôi nhất định phải tham dự yến tiệc tối nay. Nghe vậy trong lòng tôi rối bời, tôi vừa mới nhập vào thân xác này, chưa biết gì mà đã phải đi dự tiệc gia đình. Thế là tôi nói với Zodoe là mình không đi. Nhưng Zodoe lại nói với tôi, tiểu thư nhà Lena đã đến học lớp kỵ sĩ, nếu tôi không tham dự, gia chủ chắc chắn sẽ rất tức giận. Nghe vậy tôi chỉ biết thở dài bất lực, sau đó cũng đành đồng ý. Lúc này Zodoe cũng phát hiện sự khác thường của tôi. Ông ấy nhớ rõ tôi trước giờ rất ghét gặp mặt người khác, sao hôm nay lại trái ngược như vậy? Còn tới võ trường, Zodoe chỉ nhìn chằm chằm vào tôi, muốn biết tên thiếu gia phế vật này sao lại có hành xấu kỳ lạ như vậy. Lần này, tôi dùng ánh mắt sắc bén đối đầu với ánh nhìn của Zodoe. Là quản gia, tốt nhất ông đừng tùy tiện xúc phạm chủ nhân. Dù tôi làm gì hay có mục đích gì, cũng chẳng liên quan đến ông. Lời tôi nói đầy uy nghiêm, khiến Zodoe toát cả mồ hôi lạnh. Ông ấy xin lỗi tôi và hứa sẽ sửa sai, sau đó nhìn theo bóng lưng tôi rời đi. Zodoe nghi ngờ tôi đã phát hiện ra điều gì đó, có vẻ như phải bẩm báo với cha tôi. Còn tôi thì về phòng và thở phào nhẹ nhõm. Tôi thật không ngờ lại xảy ra tình huống bất ngờ thế này. Nếu chuyện tôi nhập hồn bị bại lộ, tôi không dám tưởng tượng hậu quả. Tiếp đó tôi lại nhớ tới lời báo của Zodoe. Không ngờ tiểu thư nhà Lene lại xuất hiện, mà còn xuất hiện đúng vào lúc quan trọng này. Tối hôm đó tôi vẫn tham dự yến tiệc như đã hứa. Ngồi đối diện tôi là hai người anh trai, Harvey và Cady. Cả hai không ngừng chế giễu tôi, bảo tôi cũng dám vác mặt tới dự tiệc. Nghe nói không lâu trước còn động tay với hầu gái. Đúng là một tên ăn chơi vô phương cứu chữa. Nghe vậy tôi thấy cực kỳ oan ức. Dù sao thì những việc đó đâu phải do tôi làm. Ngay sau đó cha tôi cũng đến dự tiệc. Phía sau còn có một cô gái tóc đỏ. Cô ấy chính là tiểu thư Talin của gia tộc Lene. Cha tôi nói với mọi người, Talin sẽ ở lại đây tu luyện một thời gian. Nghe vậy hai người anh trai tôi ánh mắt đầy hân hoan. Nhưng trong lòng tôi lại không thể bình tĩnh. Talin không chỉ là nhân vật chính diện trong game, cô ấy còn là người cuối cùng xử tử đại phản diện sau này. Điều này cũng có nghĩa là, nhưng sau này hắn sẽ nhắm thẳng vào tim tôi. Sau đó ba tuyên bố bữa tối bắt đầu. Lúc này Talin cũng chú ý đến tôi, nhưng tôi lại quay đầu né tránh ánh mắt của Talin. Hai người anh nhìn tôi rồi nhìn nhau cười. Sau đó quay sang nói với ba rằng, đã đến lúc quyết định ai sẽ là người đại diện gia tộc vào học viện Eladen. Nghe đến học viện Eladen, tôi lập tức hứng thú, bởi vì đó là nơi quan trọng nhất trong game, mà bản thân game chính là xoay quanh việc học sinh vừa giải quyết mâu thuẫn nội bộ, vừa chiến đấu với ác ma, và tôi còn có nhiệm vụ do kẻ bí ẩn giao cho. Vì vậy tôi nhất định phải giành được suất vào học viện. Ba tôi nói với mọi người, mỗi gia tộc chỉ có thể được chia 3 suất. Giờ thì anh cả và anh hai đã dùng mất 2 suất rồi, chỉ còn lại một suất cuối cùng. Vì vậy ông định dùng cách truyền thống của gia tộc để chọn ra người cuối cùng. Nghe xong, tôi lập tức lên tiếng, xem ra ba định để ba anh em chúng tôi dùng quyết đấu để phân thắng bại. Điều đó khiến ba rất ngạc nhiên. Ông không ngờ tôi lại là người lên tiếng trước. Sau đó ông nói với mọi người, thời gian quyết đấu được định vào 1 tháng sau. Đến lúc đó sẽ thông báo kết quả để xác định ai được chọn. Hai người anh hoàn toàn không để tôi vào mắt, còn mỉa mai tôi nên bỏ cuộc sớm đi. Dù sao thì một kẻ yếu đuối như tôi, chưa từng cầm đến kiếm, thì làm gì có cửa sống sót. Nhưng tôi chỉ lạnh nhạt đáp lại, đợi các anh thắng được rồi hãy nói. Thái độ thản nhiên của tôi khiến họ tức điên. Mày nghĩ loại phế vật như mày mà thắng được tao sao? Thế nhưng tôi chỉ nở một nụ cười tự tin, cứ chờ mà xem. Bộ dạng của tôi khiến hai người anh tức đến nghiến răng, còn dáng vẻ ngạo nghễ của tôi cũng khiến Talin chú ý. Cô ấy mỉm cười bảo thiếu gia trông có vẻ rất tự tin. Lời nói đó khiến tôi bất an trong lòng.
tôi lại vô tình khiến đàn bà đó chú ý rồi. Sau khi bữa tối kết thúc, Ludwig đã báo cáo với cha tôi về hành xáo bất thường của tôi. Điều đó khiến cha tôi trầm ngâm suy nghĩ, chẳng lẽ thằng nhóc này bị quỷ ám rồi sao? Nhưng hiện tại xem ra, sự thay đổi của tôi khiến cha rất hứng thú. Thế là ông ra lệnh cho Ludwig tiếp tục theo dõi tôi. Hôm sau, các hầu gái tụ tập bàn tán rôm rả. Họ không thể tin chuyện này là thật. Tên công tử ăn chơi nô si đó lại đòi đấu tay đôi với hai người anh trai. Nhưng điều họ không hiểu là vì sao tôi cứ chạy mãi. Còn tôi thì rất rõ, vấn đề lớn nhất hiện giờ của tôi là thể lực quá yếu. Vì điều kiện để mở khóa đặc tính thiên tài là điểm thể lực phải đạt tới 4, nhưng tôi chỉ có 2 điểm thảm hại, nghĩa là tôi phải nâng thêm 2 điểm thể lực trong khi đang bị nguyền rủa yếu ớt, và thời hạn chỉ có 1 tháng. Vừa rồi tôi cố gắng chạy điên cuồng, cũng chỉ tăng được có 1 điểm. Có thể thấy đặc tính bệnh nan y này cũng làm tốc độ tăng trưởng bị giảm mạnh, nên tôi phải bỏ ra công sức gấp 4 lần người khác. Đúng lúc đó, Joner mang đến những thứ tôi dặn từ hôm qua, gồm nọc độc rắn 3 đầu và nước suối tinh linh ký ức, sừng ma tượng và cuốn sách tăng cường thể lực siêu tốc. Đây là mẹo mà chỉ có tôi đến một người chơi kỳ cựu đấy mới biết. Joner lo lắng hỏi tôi cần mấy thứ đó để làm gì, vì chúng đều là dược liệu cấm kỵ, có độc hoặc khó xử lý. Quan trọng nhất là còn cực kỳ đắt. Với tôi, thứ có ích duy nhất chỉ là loại ký sinh trùng tăng thể lực kia, nhưng tôi lại nói rằng nếu không biết cách dùng thì đúng là vô dụng thật. Joner lo lắng hỏi tiếp, tôi cần những thứ đó để làm gì? Vì tất cả đều là thuốc cấm, có độc hoặc rất khó xử lý, và quan trọng nhất là cực kỳ đắt đỏ. Còn với tôi, thứ duy nhất hữu ích chính là loại 6 khuẩn tăng thể lực kia. Nhưng tôi lại nói nếu không biết cách sử dụng thì đúng là lãng phí thật. Nói xong tôi liền uống cạn nọc rắn 3 đầu. Cảnh tượng đó khiến Joner lo đến thót tim. Tôi cảm thấy đau đớn khắp toàn thân. Lúc này hệ thống hiện thông báo, thể lực tạm thời tăng gấp 5 lần, kích hoạt đếm ngược tử vong. Sau đó tôi tiếp tục ăn sừng ma tượng. Dùng sừng ma tượng sẽ dần bị hóa đá. Câu chuyện ẩn đã được kích hoạt. Sừng ma tượng vốn là để con người hóa đá, nhằm tăng phòng thủ, nhưng nếu uống cùng nọc rắn 3 đầu sẽ tạo ra hiệu quả đặc biệt. Nọc rắn 3 đầu đã được trung hòa, đặc tính suy yếu bị xóa bỏ, nhưng câu chuyện ẩn không chỉ dừng lại ở đó. Sau đó dưới ánh mắt ngượng ngùng của Joner, tôi từ từ cởi bỏ quần áo, rồi đổ nước suối tinh linh lên người. Hiệu ứng hóa đá của sừng ma tượng đã biến mất, nước suối tinh linh và sừng ma tượng phản ứng với nhau. Người sử dụng tạm thời nhận được hiệu ứng ban phước tăng trưởng. Trước khi thể lực đạt 5 điểm, tốc độ tăng trưởng được nhân đôi. Sau đó tôi xé nốt cuộn tăng thể lực cuối cùng, dùng cuộn tăng thể lực siêu tốc. Tốc độ tăng thể lực được nhân đôi. Sau hàng loạt thao tác này, tôi không chỉ xóa được lời nguyền, mà còn vô hiệu hóa hiệu ứng bệnh nan y, không còn giới hạn tốc độ tăng trưởng thể lực. Xét theo kết quả, so với ban đầu thì tôi đã có tốc độ tăng gấp đôi để nâng cao thể lực. Nhưng lúc này Joner bất ngờ ôm chầm lấy tôi, nước mắt rưng rưng đầy lo lắng nhìn tôi. Vì thế tôi bỗng cởi hết quần áo. Hắn còn tưởng tôi trúng độc nên đầu óc có vấn đề. Nghe vậy tôi toát hết mồ hôi. Không ngờ hắn lại lo lắng cho mình đến thế. Thế là tôi an ủi Joner rằng mình không sao. Sau đó tôi tiếp tục luyện tập chạy bộ. Joner lon ton chạy theo phía sau đưa khăn cho tôi. Cách đó không xa, một bóng người đang âm thầm quan sát Talia. Vẻ mặt hắn đầy nghi hoặc, rõ ràng chỉ là một kẻ yếu đuối, vậy mà lại dám đồng ý đấu với hai người anh. Nghe hắn nói vậy, cô hầu gái phía sau nhắc hắn chú ý lời nói. Dù gì đây cũng là gia tộc Hammer, không được hạ thấp thiếu gia của chúng ta. Nhưng Talia lại thấy mình chẳng nói sai, vì trong mắt hắn, tôi hoàn toàn không biết dùng kén, chỉ biết chăm chăm chạy bộ, thậm chí còn kiêu ngạo từ chối lời mời dạy kiếm thuật của các anh em. Talia quả quyết rằng tôi sẽ bị đánh tơi tả trong trận đấu sau 1 tháng nữa. Nhưng nói thì nói vậy, ánh mắt hắn lại cứ dõi theo tôi. Dù đã đoán trước được kết cục, nhưng hắn vẫn không ngăn được sự chú ý dành cho tôi. Nghĩ vậy, hắn cảm thấy không thể để tiếp tục như thế. Và Talin bước đến trước mặt tôi, nhiệt tình chào hỏi tôi. Thấy người đến tôi đứng ngay tại chỗ, trong lòng bắt đầu hoảng hốt, giả vờ bình tĩnh hỏi, Talin có chuyện gì sao? Thấy phản ứng của tôi, Talin chợt thấy bối rối, không hiểu vì sao tôi lại lạnh nhạt với hắn như vậy. Chẳng lẽ là bị vẻ đẹp của hắn làm cho choáng ngợp? Chắc chắn là vậy. Talin chỉ có thể không ngừng tự an ủi bản thân. Hắn hỏi tôi có chắc chắn sẽ thắng được hai anh không? Nghe vậy tôi gật đầu khẳng định. Thấy thế Talin lập tức tự hào nói rằng nếu cần thiết, hắn có thể giúp tôi. Nhưng tôi không thèm suy nghĩ, lập tức từ chối lời đề nghị ấy. Thậm chí còn lạnh lùng bảo Talin tránh xa mình ra, không để nang chút nào, khiến Talin đỏ bừng mặt, mắng tôi là kẻ không biết điều. Nói xong cậu ấy tức giận quay lưng bỏ đi, chỉ để lại tôi ngơ ngác càng thêm hoang mang. Bên tai vẫn còn vang vọng tiếng than vãn của Joner. Nhìn bóng lưng rời đi của Talin, tôi chỉ thấy mọi chuyện càng thêm rắc rối. Tôi dùng kỹ năng quan sát để xem trạng thái của Talin. Dù tôi xem bao nhiêu lần vẫn thấy quá sức phi thường. Thể lực trung bình của nam giới chỉ là 4 điểm, nhưng Talin lại có thể lực cực kỳ kinh khủng. Dù thiên phú của cậu ấy không bằng vài người trên đại lục, nhưng năng lực như thế cũng chỉ kém hơn 3 kiếm đế và 4 hiền giả. Với năng lực ấy đủ để tiêu diệt 1-2 con quỷ. Còn ma lực hệ Phật mà Talin sử dụng sau này sẽ tiến hóa thành bạch nhãn, cuối cùng thiêu rụi và trở thành quái vật ác ma. Tuy tôi biết trước câu chuyện tương lai, nhưng tôi lại không thể chiêu mộ Talin, vì điều đó sẽ khiến câu chuyện tương lai phát sinh vô số thay đổi. Việc tôi cần làm là tìm cách vừa đi theo cốt truyện, vừa có thể giữ được mạng. Còn Talin sau khi rời đi đã nhớ lại chính mình. Dù từ nhỏ đã được gọi là thiên tài, nhưng cậu ấy chưa từng đánh bại được chị mình. Điều đó khiến cậu ấy nghi ngờ liệu mình có thể trở thành một hiệp sĩ thật sự không. Từ xưa đến nay, hiệp sĩ không chỉ vì lợi ích cá nhân, còn phải là người sẵn sàng hy sinh vì chính nghĩa và trải qua vô số hành trình rèn luyện.
cuối cùng mới có thể trở thành hiệp sĩ được mọi người kính phục. Vậy mà cậu ấy lại mơ tưởng chỉ dựa vào thể lực để đánh bại hai người anh đã rèn luyện nhiều năm. Tanlin kiên định cho rằng tôi tuyệt đối không thể chiến thắng. Chẳng mấy chốc 1 tháng đã trôi qua, cuộc quyết đấu bắt đầu trong sự mong chờ của mọi người. Cha hỏi Jadoe rằng tôi nghĩ gì. Jadoe trả lời, theo những gì đã phân tích từ trước đến nay, người chiến thắng chắc chắn sẽ là Kellan. Nghe vậy, cha liền hỏi lại Jadoe, cậu nhóc này đúng là không có cơ hội thắng theo lẽ thường. Nghe vậy, trong lòng Jadoe liền dấy lên nghi ngờ. Chẳng lẽ gia chủ đang nghĩ đến một kết quả khác? Dù cậu chủ đã thay đổi rất nhiều, nhưng dù thế nào, anh ta vẫn không tin tôi có thể thắng. Bởi vì anh ấy từng theo cha tôi, trải qua con đường trở thành hiệp sĩ, nên Jadoe hiểu con đường ấy gian khổ nhường nào. Cảnh giới kiếm thuật phụ thuộc vào thời gian khổ luyện và mức độ nghiên cứu. Muốn vượt mặt người đi trước thì chỉ có một cách, đó là phải có thiên phú vượt xa người thường. Nhưng liệu cậu chủ có thực sự sở hữu thiên phú đó không? Ngay lúc đó, cha tôi cắt ngang dòng suy nghĩ của Jadoe. Bây giờ kết luận vẫn còn quá sớm. Ít nhất thì thằng nhóc đó thừa hưởng huyết thống nhà Hagen. Biết đâu nó mới chính là đứa có thiên phú. Nhưng lúc này, tôi lại vô cùng lo lắng. Vì kỹ năng kiếm thuật và thiên phú chiến đấu của tôi vẫn chưa được kích hoạt. Dù tôi đã luyện tập tới chết đi sống lại, nhưng chỉ số thể lực vẫn chỉ dừng lại ở mức 3, 8. Ngay cả Joner, người chạy cùng tôi, chỉ số thể lực cũng đã đạt 4 nữa 5. Điều đó khiến tôi vô cùng uất ức. Còn chỉ số thể lực của Kellan thì lên tới 8. Điều đó có nghĩa là tôi không thể đánh bại cậu ta bằng cách thông thường. Sau đó, trọng tài tuyên bố. Lời vừa dứt, trận đấu chính thức bắt đầu. Kellan đã tấn công phủ đầu. Chỉ trong một chiêu đã hoàn toàn áp đảo tôi hoàn toàn không có khả năng phản kháng, chỉ có thể bị động chịu đòn. Nhưng rất nhanh, tôi phát hiện một điều kỳ lạ, chỉ số thể lực của tôi đang tăng lên trong trận đấu, khiến tôi bất giác mỉm cười. Thấy vậy, Kellan tưởng đầu tôi bị đánh đến hỏng rồi, lập tức tung ra đợt tấn công dữ dội hơn. Cha tôi nhìn thấy biểu hiện đó thì chỉ lắc đầu ngao ngán. Sự kỳ vọng vừa rồi lập tức chuyển thành thất vọng, nhưng cha tôi cũng không công nhận Kellan, bao gồm cả Habi đến người chưa ra sân. Dù hai đứa nó cũng có chút tài cán, nhưng so với đại ca Napoleon thì còn kém xa. Còn Nai lại có thể đạp lên tất cả, dùng sức mạnh tuyệt đối để buộc đối thủ khuất phục đến hắc kiếm bá đạo. Rốt cuộc ai có thể kế thừa anh ấy? Lúc này, ba cũng cảm thấy không cần tiếp tục nữa, nên đã quyết định dừng trận chiến này. Nhưng đúng lúc đó, khi thể lực cuối cùng tăng thêm 0,1, tôi bỗng bật cười. Một luồng khí kiêu ngạo tỏa ra quanh người tôi, đang kích hoạt đặc tính thiên tài kiếm thuật và cận chiến, kích hoạt kỹ năng thời gian thiên tài. Khoảnh khắc tiếp theo, cả không gian như rơi vào bùn lầy, mọi thứ trước mắt tôi trở nên vô cùng chậm chạp. Tôi từng nghe nói, thiên tài và kẻ tầm thường sống trong những khoảng thời gian khác nhau. Thì ra đây là thời gian của thiên tài, thời gian mà bản thân có thể cảm nhận được, là kỹ năng khiến thời gian chậm hơn gấp nhiều lần. Tuy hành động của đối phương trông rất chậm, nhưng nó không có nghĩa là tôi có thể hành động nhanh hơn, nên tôi không thể tận dụng hoàn toàn kỹ năng này. Nhưng một khi đặc tính đã được kích hoạt, thì thắng thua cũng đã rõ. Chỉ thấy tôi bước tới, đánh bay thanh kiếm dài trong tay cô Lân, trên mặt nở nụ cười tự tin. Giờ đến lượt tôi ra tay rồi. Tuy tôi đã nắm giữ thời gian thiên tài, giúp bản thân cảm nhận được thời gian chậm lại mấy lần, nhưng kỹ năng này chỉ kéo dài được 5 phút. Vì vậy, tôi phải kết thúc trận đấu trong thời gian giới hạn. Thế là tôi đưa ra một quyết định khiến ai cũng kinh ngạc. Ba ơi, xin hãy cho phép con đấu với cả hai anh cùng lúc. Nghe vậy, mọi người tại hiện trường đều nghĩ tôi bị điên rồi. Ngay cả ba tôi cũng không thể tin nổi. Nhưng rất nhanh, ba đã cảm nhận được sự thay đổi trong khí thế của tôi. Ông cũng muốn biết cậu con út này rốt cuộc đang ẩn giấu tiềm năng gì, vì thế đã đồng ý với yêu cầu lấy 1 chọi 2 của tôi. Ngay sau đó trận đấu lại bắt đầu. Hai anh em cô Lân vung kiếm dài, bao vây tấn công tôi từ hai bên. Thế nhưng, tôi lại dễ dàng hóa giải đòn tấn công một cách nhẹ nhàng. Hơn nữa, nhờ hiệu ứng đặc biệt của kỹ năng thời gian thiên tài, trình độ kiếm thuật của tôi cũng được nâng cao. Vì vậy tôi dần dần có thể nhìn rõ hướng mũi kiếm của bọn họ, thậm chí còn có thể phản công trong tình huống bị hai người vây công. Cảnh tượng này khiến cả hiện trường lập tức im phăng phắc, trên mặt ai nấy đều hiện rõ vẻ ngạc nhiên. Tên Nosi từng bị gia tộc xem là nỗi nhục kia, sao lại đột nhiên mạnh đến thế? Sự áp đảo của tôi khiến hai anh em họ cảm thấy khó chịu. Lúc này, giọng tôi nhẹ nhàng vang lên. Phân tâm giữa trận chiến là điều tối kỵ đấy nhé. Khi hai người còn đang nói chuyện thì kiếm của tôi đã vung lên liên tục. Chỉ một chiêu đã hoàn toàn áp đảo cả hai. Điều đó khiến tôi cảm thấy vô cùng sảng khoái. Dù trận đấu này có đặt cược rất quan trọng, nhưng lúc này tôi chỉ cảm thấy vung kiếm đúng là một chuyện khiến người ta vui vẻ. Khi nhát kiếm cuối cùng của tôi rơi xuống, hai anh em Kellan đã hoàn toàn bại trận, không còn sức phản kháng. Cảnh tượng này khiến tất cả mọi người tại hiện trường sững sờ. Ngay cả cha tôi cũng tràn đầy vẻ khó tin trên mặt. Tôi liền nhắc vị trọng tài bên cạnh, không phải nên tuyên bố người chiến thắng rồi sao? Nghe vậy, trọng tài mới sực tỉnh, lớn tiếng tuyên bố người chiến thắng là Nosi. Nghe lời xác nhận, tôi liền nở một nụ cười hài lòng, sau đó liền hành lễ cáo lui với cha. Thấy tôi rời đi, Talin bỗng hoảng hốt đứng bật dậy. Lúc này trong đầu hắn chỉ còn một suy nghĩ, phải giữ cậu ta lại, rời khỏi võ trường rồi. Tôi mới khẽ thở phào nhẹ nhõm, khuấy miệng trào ra một vệt máu. Thì ra tôi vừa rồi đã vượt quá thời gian hiệu lực của kỹ năng, mà kỹ năng thiên tài có một điểm yếu chí mạng, đó là nếu quá thời gian sẽ bị phản hiệu ứng. Phản hiệu ứng chính là bị cướp đoạt sinh mệnh vĩnh viễn. Chỉ vượt thời gian trong chốc lát mà tôi đã mất đi 2 ngày rưỡi tuổi thọ. Điều đó khiến thân thể vốn đã sắp cạn kiệt của tôi lại càng thêm nghiêm trọng, nhưng may là không ai phát hiện ra trước mặt mọi người. Nếu không tôi có thể sẽ mất tư cách vào học viện. Nhưng đúng lúc đó, phía sau tôi vang lên một giọng nói. Chỉ thấy Talin bước nhanh tới với những bước nhỏ,
nhanh chóng tiến về phía tôi, lo lắng hỏi tôi có bị thương trong trận chiến không. Có thể thấy tôi lập tức nhíu mày, trong lòng thầm kêu không ổn. Nếu chuyện kỹ năng bị phản kích truyền đến tai ba thì rắc rối to. Hơn nữa đối phương lại là Talin. Đúng lúc tôi định cãi lại thì lời của Talin khiến tôi khựng lại. Không ngờ cậu lại có thể dùng cơ thể tàn tạ đó để đánh bại anh trai. Xem ra là tôi hiểu lầm cậu rồi. Talin khẽ mím môi, khuôn mặt đỏ ửng đầy thẹn thùng. Cậu ấy lại bất ngờ xin lỗi tôi vì trong suốt 1 tháng qua cậu ấy chưa từng thấy tôi cầm kiếm. Chỉ nghe nói ngày đầu tiên tôi có vụng về vung vài nhát kiếm gỗ, nhưng một người như vậy sao có thể thắng trận. Thế nên Talin cho rằng tôi nhất định là thiên tài. Vì vậy cậu ấy mới gấp gáp đuổi theo, muốn biết rõ mọi chuyện. Nhưng khi đuổi theo ra ngoài, cậu ấy lại thấy tôi đang một mình luyện tập. Điều đó khiến cậu ấy thay đổi hoàn toàn nhận thức. Chẳng lẽ cậu ấy không phải dựa vào thiên phú vượt trội để dễ dàng đè bẹp hai anh? Ngay lúc đó, ấn tượng của Talin về tôi hoàn toàn thay đổi, cho rằng tôi không phải công tử ăn chơi như lời đồn, mà là một thiên tài lặng lẽ khổ luyện vì kiến trúc. Nhưng tôi lại không hề biết sự ảo tưởng của Talin, lại lần nữa không kìm được mà ho ra máu. Thấy vậy Talin lập tức lo lắng bước tới, nhưng tôi lại lạnh lùng gạt tay cậu ấy ra, nghiêm mặt cảnh cáo Talin đừng chạm vào tôi. Thật ra sự thật là suốt 2 năm rưỡi qua, tôi luôn tự cô lập trong nhà, nên đã lâu rồi tôi không tiếp xúc với con gái. Thấy phản ứng của tôi, Talin cúi đầu xin lỗi thêm lần nữa. Nghe vậy tôi nghi ngờ mình nghe nhầm. Sau đó Talin lại nói tiếp, trước đây từng nghe tôi thể chất yếu ớt, thì ra tôi luyện tập là để cải thiện thể lực. Là cậu ấy đã hiểu lầm tôi, không ngờ tôi lại nghiêm túc đến vậy với kiếm thuật. Nghe xong những lời của Talin, tôi có phần bối rối. Người Talin mà tôi đang thấy bây giờ, người trước mặt tôi vẫn giống hệt trong game. Dù cậu ấy có khí chất của một hiệp sĩ, lại là con trai của một công tước danh giá, nên rất khó để cúi đầu nhận lỗi trước người khác. Vì vậy tôi bèn thuận theo suy nghĩ của cậu ấy, đưa ra một yêu cầu, đó là nhờ cậu giữ bí mật chuyện tôi có thể dùng kỹ năng. Tôi vừa nói xong, Talin lập tức đồng ý không chút do dự. Điều đó khiến tôi thở phào nhẹ nhõm. Giờ tôi không còn lo chuyện này bị lộ ra nữa. Sau đó tôi để lại một câu mong cậu giữ lời, rồi quay người rời đi. Mái tóc đỏ của Talin bay lên, ánh mắt nhìn chằm chằm vào bóng lưng tôi, nhịp tim cũng vô thức đập nhanh hơn. Còn ở một bên khác, sau khi thấy biểu hiện kinh ngạc của tôi, nghi ngờ trong lòng cha tôi cũng được xác nhận. Sau đó cha hỏi Zhou ông ta nghĩ gì về tài năng của tôi, nhưng Zhou vẫn chưa nghĩ ra một điều, đó là tại sao ban đầu tôi lại cam chịu bị đánh. Nhưng dù sao đi nữa, trong độ tuổi của tôi, trong số các thiếu gia của gia tộc bao đời nay, chưa có ai mạnh hơn tôi. Cha tôi gật đầu đồng tình với ý kiến của Zhou. Hơn nữa ông còn cảm nhận được tôi dường như vẫn còn che giấu một phần tài năng. Vì thế cha tôi ra lệnh cho Zhou tiếp tục theo dõi nhất cử nhất động của tôi. Nhưng bất kể tôi làm gì, quản gia cũng không được phép can thiệp. Đứa con út bỗng dưng thể hiện tài năng vượt trội này, liệu có thể sở hữu tư cách kế thừa Hắc Tiễn bá đạo hay không? Dù sao thì thời gian còn lại của cha tôi cũng không nhiều nữa. Còn tôi thì trở lại phòng. Tôi đang nhìn vào cửa sổ bắt đến áp trước mặt. Đó chính là thông báo phần thưởng khi hoàn thành nhiệm vụ trong game. Mặc dù trò chơi này đã trở thành hiện thực, nhưng hệ thống game vẫn được giữ nguyên, và phần thưởng là 3 quyền phân phối điểm năng lực, quyền phân phối tự do. Điều này khiến tôi cảm thấy rất bức xúc. Nếu nó được đưa cho tôi sớm hơn, tôi đã không phải vất vả chạy cả tháng rồi. Nhưng bây giờ, điểm năng lực tôi muốn đầu tư không phải là thể lực, mà là may mắn. Và rồi, điểm may mắn của tôi từ 7 đã được nâng lên 10. Lý do tôi làm như vậy là vì may mắn không thể nâng cao bằng nỗ lực. Vì vậy, đây là yếu tố có giá trị cao nhất trong trò chơi, và bây giờ là lúc xác nhận giá trị của nó. Vì tôi còn nhận được một phiếu rút chọn đặc tính mẫu ni và một phiếu chỉ định kỹ năng một lần. Sau đó, tôi vẫy tay để đổi lấy hệ thống rút chọn đặc tính. Khi điểm may mắn đạt tối đa, tỷ lệ xuất hiện đặc tính cấp độ tối thượng trở lên là 95%, mà màu sắc của cuộn phiếu đại diện cho cấp bậc. Dưới cấp độ thấp là màu xám, cấp độ tối thượng là màu bạc, cấp độ cao là màu vàng, cấp độ đặc biệt là màu cầu vồng. Tôi nuốt nước bọt một cách lo lắng, cầu nguyện rằng tôi sẽ rút được cuộn phiếu màu vàng trở lên. Sau đó, máy bắt đầu quay để rút chọn đặc tính, rồi dừng lại. Khi dừng lại, một tiếng cạch vang lên. Tiếp theo là một luồng ánh sáng vàng. Tôi thấy mình đã rút được cuộn phiếu vàng của đặc tính cấp cao. Sau đó, tôi kích động mở cuộn phiếu và kiểm tra hiệu quả. Kỹ năng chủ động bá chủ 6 áp, có thể làm giảm 20% tất cả các chỉ số năng lực của người có tổng chỉ số nhỏ hơn mình. Sau khi xem xong, tôi vô cùng phấn khích. Thật sự là một trò chơi rất tâm huyết. Họ đã cho tôi một kỹ năng có hiệu quả đơn giản, họ lại cho tôi một kỹ năng hiệu ứng đơn giản. Sau đó, tôi nhìn sang phần thưởng khác và ngay lập tức sử dụng nó. Vì tôi đã chọn kỹ năng này từ lâu, tôi đã có quyết định trong lòng. Để có được một trong những cốt truyện ẩn của gia tộc Hải Ba, kỹ năng đó là yếu tố quan trọng không thể thiếu. Và sắp tới, cha tôi sẽ gọi tôi đến gặp. Đến lúc đó, chính là lúc phiếu đặc biệt này sẽ phát huy tác dụng. Lúc này tôi lại nhớ đế, anh Haigeze sắp quay lại gia tộc rồi. Hiện giờ anh ấy chắc chắn đang tu luyện bên ngoài. Điều này làm tôi cảm thấy hơi căng thẳng. Cộng thêm cốt truyện ẩn và Geze, tôi hoàn toàn không có thời gian rảnh. Nhưng tôi vẫn có chút may mắn là tôi sẽ không phải quan tâm đến Talin nữa. Dù sao thì với tính cách của anh ấy sẽ không làm những chuyện xáo phạm lời hứa. Hơn nữa, anh ấy cũng không cần phải lại gần tôi. Tuy nhiên, ngày hôm sau, tôi đã sai lầm. Talin lại tìm tôi. Thấy vậy, tôi thở dài bất lực. Chúng ta không phải đã nói rõ từ hôm qua sao? Anh muốn làm gì đây? Talin cúi đầu, lúng túng trong chốc lát. Nhưng ngay sau đó, anh ấy lấy lại dũng khí, hét lớn với tôi. Hãy cho tôi biết, làm thế nào để có thể nhanh như anh?
nhưng tôi không muốn dây dưa quá nhiều với Talia, vì trong tương lai, anh ấy sẽ trở thành một ác quỷ. Vì vậy, tôi chỉ đáp lại cho có lệ. Anh chẳng phải đã xem trộm 1 tháng rồi sao? Chắc anh cũng rõ cách anh luyện tập thế nào mà. Lời nói tế nhị của tôi khiến mặt Talin đỏ lên. Anh ấy phản đối nói rằng mình không hề xem trộm. Ngay sau đó, anh ấy lại đuổi theo tôi, kiên quyết hỏi tôi làm thế nào để luyện tập. Tôi bỗng nhớ ra, Talin rất muốn được chị gái công nhận. Vì vậy, tôi quay lại, nhẹ nhàng nói, thay vì lo lắng về cách luyện tập, anh nên suy nghĩ về tài năng của chính mình, đừng lúc nào cũng so sánh với người khác. Nói xong, tôi nhanh chóng bỏ đi mà không ngoảnh lại. Talin đứng lại tại chỗ, mặt đỏ lên, câu nói của tôi cứ vang vọng trong đầu anh ấy. Sau đó, cha tôi đã gọi tôi và anh em nhà kê dân lại đây, và chúng tôi sẽ chọn chiến mã ở đây. Chúng tôi sẽ chọn chiến mã đồng hành suốt đời. Khi nghe vậy, tôi rất phấn khích, vì tiếp theo là câu chuyện phụ mà tôi mong chờ. Chiến mã trong trò chơi là động vật quan trọng nhất, vì nếu muốn trở thành hiệp sĩ, phải nuôi dưỡng chiến mã từ nhỏ. Hơn nữa, học viện Elizan còn dạy các phép thuật kỳ bí, và trong phần sau của trò chơi sẽ có tình huống chiến đấu quân đội. Vào thời kỳ ma thuật di chuyển không gian rất đắt đỏ, chỉ có chiến mã là phương tiện di chuyển quan trọng. Sau đó, cha tôi quay sang nhìn tôi, vì con đã thắng trong cuộc đấu, vậy thì con sẽ là người chọn trước, nhưng cơ hội chỉ có một lần. Nghe vậy, tôi từ từ đi về phía ngựa, nhìn bóng lưng tôi, cha tôi ánh mắt đầy mong chờ. Ông rất muốn biết, với mắt nhìn của tôi sẽ chọn con ngựa nào. Tôi chăm chú quan sát từng con ngựa trong đà. Mặc dù mỗi con đều là những chiến mã tuyệt vời, nhưng mục tiêu của tôi không phải ở đây. Chỉ thấy tôi đi thẳng về phía một con ngựa màu xám. Sau đó tôi quyết định chọn nó mà không chút do dự. Anh em nhà kê dân cảm thấy vô cùng ngạc nghi, ngay cả cha tôi cũng nhíu mày. Rõ ràng ông không hài lòng với sự lựa chọn của tôi, thậm chí ông còn trực tiếp cho tôi cơ hội chọn lại. Nhưng tôi vẫn kiên trì nhìn chằm chằm vào con ngựa trước mặt. Tôi đã sử dụng khả năng nhìn thấu để xem xét trạng thái của con ngựa. Con ngựa trước mặt tôi có cấp bậc cao, và trong trò chơi, các linh thú được phân chia theo cấp bậc. Và dựa vào tình hình phát triển, họ có thể thăng cấp lên mức độ tiếp theo. Nói cách khác, con ngựa này có thể thử thăng lên cấp đặc biệt. Và giống ngựa của tôi là Blacky. Đây là một trong những giống ngựa hiếm có trong vô vàn các giống khác. Nó là một giống ngựa cực kỳ quý hiếm. Nếu cha tôi biết, ông ấy có thể chiếm đoạt nó. May mắn thay, hiện tại vì ảnh hưởng của các đặc tính tiêu cực, ở trong có vẻ vô dụng, bởi vì nó chỉ còn 2 ngày rưỡi nữa. Nếu vượt qua được đặc tính này, sẽ giống như đối mặt với một căn bệnh nan y vậy. Nhưng chỉ cần áp dụng kiến thức của mình, tôi nhất định sẽ cứu được nó. Sau đó, tôi kiên quyết đáp lại cha. Tôi không hối hận với lựa chọn của mình. Lời tôi nói khiến cha tôi rơi vào suy nghĩ. Ông không hiểu tại sao tôi lại chọn con ngựa gầy yếu đó. Có phải tôi nhìn thấy bóng dáng của mình trong con ngựa đó không? Thì ra tôi là một kẻ yếu đuối, dễ bị cảm xúc chi phối. Cha tôi thất vọng nói với tôi, hy vọng con sẽ không hối hận với lựa chọn của mình. Nói xong, ông ấy quay người bỏ đi. Sau đó, tôi đặt tên cho con ngựa là Căng, một cái tên có ý nghĩa đặc biệt với tôi. Một lúc sau, tôi đưa Căng về phòng, còn ân cần đắp chăn cho nó, bởi vì tôi không thể để người khác thấy những gì mình chuẩn bị làm. Tôi nhìn vào mắt Căng, không hiểu sao, ánh mắt của nó tràn đầy hy vọng không muốn từ bỏ. Như thể đêm đó, tôi đã tuyệt vọng vật lộn để giành lấy sự sống. Sau đó, tôi bảo Janna chăm sóc Căng thật tốt. Nghe vậy, Janna cảm thấy rất không hài lòng, nhưng cô ấy chỉ có thể tức giận và chu môi. Tôi mỉm cười nhẹ nhàng và nói với Janna rằng Căng bị ốm, phải chăm sóc tốt cho nó. Nhưng tôi nhanh chóng nghĩ ra một vấn đề khó khăn, bởi vì cảnh tiếp theo sẽ rất chấn động. Không biết liệu Janna yếu đuối này có chịu nổi không? Ngay sau khi tôi đưa Căng về phòng, Janna chăm sóc nó từng bữa ăn, từng ngụm nước, nhưng vẫn không thể thay đổi. Sự thật là cắn chết sau 2 ngày. Tuy nhiên, tôi đã chuẩn bị tâm lý cho kết quả này, vì tôi đã biết từ đầu sẽ có kết cục như vậy. Nhưng tôi cũng đã chuẩn bị kỹ lưỡng để đối phó. Tôi bảo Janna không cần phải buồn, tôi sẽ đưa Căng quay lại bên tôi. Khi nghe vậy, Janna đầy nghi ngờ tôi có phải bị vấn đề về tinh thần không. Sau đó tôi lấy ra một cuộn giấy, rồi mạnh mẽ đặt nó xuống đất. Ngay lập tức, ma lực bùng lên như cơn bão. Chỉ trong nháy mắt, một vòng ma pháp khổng lồ hình thành. Nhìn thấy cảnh này, Janna vô cùng sắc. Cô ấy run rẩy hỏi tôi có phải đang sử dụng ma lực không, vì hành động đó là bất hợp pháp. Nhưng tôi không giải thích nhiều. Nếu muốn gặp lại Căng thì im lặng đi. Sau đó, tôi lại tập trung toàn bộ sự chú ý. Bây giờ, việc kiểm soát ma lực đối với tôi vẫn rất khó khăn, bởi vì đặc tính của tôi, tài năng cảm ứng ma lực vẫn chưa thức tỉnh. Và trong đế quốc, ngoài thành viên hoàng tộc, việc sử dụng ma lực đối với người chưa đạt độ tuổi quy định là cấm. Vì vậy, so với những người tiếp xúc với ma lực muộn hơn vài năm, ma lực của các thành viên hoàng tộc mạnh hơn gấp nhiều lần. Và bây giờ những gì tôi phải làm là trút hết ma lực trong cơ thể ra. Tiếp theo, tôi sẽ sử dụng quyền kỹ năng một lần. Vì vậy tôi không thể để bất kỳ điều gì xảy ra. Phép thuật tôi sẽ sử dụng là hắc ma pháp. Sách vương giả có thể khiến Căng sống lại như một sinh vật bất tử. Trong trò chơi, sinh vật bất tử có 2 đặc điểm. Một là sống lại nhờ hắc ma pháp và ma lực bóng tối, còn một là sau khi sống lại, vẫn có thể giữ được ý thức của bản thân. Cùng lúc đó, chúng sẽ trở nên mạnh mẽ hơn, và chúng chỉ trung thành mù quáng với chủ nhân. Tuy nhiên, chỉ có một gia tộc có thể biến xác chết thành sinh vật sống. Đó chính là gia tộc Manbercy, một trong các gia tộc hắc ám. Gia tộc Manbercy, mặc dù gia tộc Hải cũng là một gia tộc hắc ám, nhưng khác với gia tộc Hải được tạo thành từ những hiệp sĩ, Manbercy là một gia tộc hắc ma thuật điều khiển xác sống. Vì vậy, bình thường,
người không thuộc gia tộc Manbashi không thể sử dụng hắc ma thuật. Tuy nhiên, tôi lại nhận được quyền sử dụng kỹ năng đặc biệt. Kỹ năng mà tôi trao đổi chính là sách vương giả. Khi tôi tiếp tục rèn luyện, một số cánh tay đen từ pháp trận vươn ra, chúng hướng về Kang để bắt giữ. Nhưng ngay lúc này, tôi đã không thể chịu đựng thêm nữa. Tôi không thể ngừng thở và phun ra một ngụm máu. Thấy cảnh này, Joner ngay lập tức lo lắng im lặng. Ma lực của tôi đã cạn kiệt, không thể tiếp tục truyền sức mạnh nữa. Tuy nhiên, trong pháp trận, Kang lại đứng dậy. Một tiếng gầm vang lên khi anh ấy phòng thủ. Ngay lúc này, thông báo thành công vang lên bên tai tôi. Thú cưng của người chơi, Kang, đã sống lại dưới hình thức xác sống. Thấy vậy, tôi thở phào nhẹ nhõm, rồi tôi bước đến gần Kang, xem xét thông tin của anh ấy. Tôi thấy các đặc tính chưa kích hoạt đã được kích hoạt thành công, và các đặc tính tiêu cực cũng đã biến mất. Cùng lúc đó, tôi có thể triệu hồi căm bằng ma lực. Ngay lúc này, Joner bất ngờ ôm chầm lấy tôi và Kang. Nước mắt của cô ấy rơi như hạt ngọc. Hành động của tôi khiến cô ấy sợ hãi. Cô ấy nghĩ Kang sẽ gặp chuyện, nhưng Kang lại không thèm để ý, quay mặt đi. Thấy vậy, Joner tức giận, nói: Kang, sao mày lại phản bội thế này? Nhả ra cái củ cải mà tôi đã cho mày. Nhìn thấy hành động ngốc nghếch của Joner, tôi cũng không nhịn được mà cười. Tiếp theo, đến lúc tôi tìm kiếm câu chuyện ẩn tiếp theo. 2 ngày rưỡi sau, tôi nhân lúc trời tối, âm thầm tiến vào sâu trong khu rừng phía sau, nơi có linh hồn lạc lối. Sau khi so sánh bản đồ, tôi xác nhận mình không có chủng tộc nào. Và thứ tiếp theo trong cốt truyện ẩn thứ hai chính là món bảo vật mà tôi nhất định phải có, bởi vì đó là chìa khóa giúp xoa dịu đặc tính bệnh nan y trên người tôi. Đúng lúc này, sau lưng tôi vang lên tiếng động. Tôi cảnh giác quan sát kỹ môi trường phía sau, nhưng sau một lúc vẫn không phát hiện gì. Tôi nghĩ chắc là do mình quá nhạy cảm, nhưng cảnh giác cao cũng không phải chuyện xấu. Dù sao đây là thế giới thực chứ không phải trò chơi. Tôi không muốn nếm trải cái chết thêm lần nữa. Nơi đây ẩn giấu một món thần khí truyền thuyết, và độ khó của linh hồn lạc lối sẽ tăng dần theo độ tuổi. Kiếp trước tôi mất mấy mạng mới tìm ra cách vượt ải. Nếu cấp độ tối đa là 5 sao, thì linh hồn lạc lối ít nhất cũng 2 sao rưỡi. Sau đó tôi lấy ra một cây đuốc, cẩn thận quan sát hướng khói và ngọn lửa, vì chìa khóa vượt ải nơi này chính là hướng khói bay đi. Nhưng lúc này tôi lại nắm lấy thanh kiếm, nhìn về sau. Không chịu hiện thân à? Định trốn đến bao giờ? Nhưng thứ đáp lại tôi chỉ là tiếng gió xung quanh. Thấy vậy tôi chỉ biết thở dài bất lực, giơ kiếm chém thẳng vào bụi rậm phía sau. Người đang trốn ở đó lại chính là Talia mặc đồ ngủ. Nhìn rõ người tới, tôi cực kỳ bất ngờ, liền hỏi cô sao lại xuất hiện ở đây. Nhưng vừa nói dứt lời, tôi đã cảm thấy nguy hiểm, lập tức kéo Talia lại sát bên người. Chỉ thấy trước mặt xuất hiện một con sói đói. Talia thấy thế liền nuốt nước bọt căng thẳng. Cô chỉ mang theo một thanh đoàn kiếm nén trốn ra ngoài. Rất khó đối phó với con sói to khỏe này. Con sói hung dữ gầm lên rồi lao về phía chúng tôi, nhưng tôi chỉ mỉm cười, không hề sợ hãi. Chỉ trong một chiêu đã hạ gục nó ngay lập tức. Thấy vậy, Talia kinh ngạc đến mức há hốc mồm, trong lòng thầm cảm thán sức mạnh của tôi. Tôi quay đầu lại, một lần nữa hỏi cô cùng một câu hỏi. Ban đầu tôi nghĩ là hai người anh của mình, không ngờ người bám theo lại là Talia. Nghe vậy, Talia lộ vẻ chột dạ nói: cậu ta nói là ra ngoài đi dạo, nhưng diễn xuất vụng về đó bị tôi nhìn thấu ngay lập tức. Tôi nhặt ngọn đuốc dưới đất lên. Nếu cậu không trả lời đàng hoàng, tôi sẽ bỏ mặc cậu lại một mình. Talia lập tức căng thẳng, vội vàng nắm lấy tay tôi, rồi nhanh chóng nói ra lý do. Cậu ta nghĩ tôi đột nhiên trở nên mạnh như vậy, nhất định là có phương pháp tu luyện đặc biệt. Vừa hay thấy tôi đi đâu đó, nên đã len lén đi theo. Nghe xong tôi thấy vừa buồn cười vừa bất lực, nhưng cũng nhờ vậy tôi xác định được một chuyện. Talia đánh giá bản thân còn cao hơn tôi tưởng, và cậu ta không có ác ý với tôi. Nhưng tôi không thể bỏ mặc một nhân vật quan trọng như vậy ở lại đây được, đành để cậu ta đi theo mình. Nhưng tôi nói trước là tôi không giúp cậu ta, chỉ vì không muốn để gia tộc gặp rắc rối nên mới giải quyết vấn đề thôi. Nghe xong, Talia liền xin lỗi tôi. Nhưng đúng lúc này, Talia bỗng nhiên cảm thấy bất an. Một bóng đen hung dữ xuất hiện trong rừng tối, là bóng dáng của một con thú dữ. Sau đó, một bầy sói xám bao vây chúng tôi. Talia hoảng sợ đến mức toàn thân run rẩy, nhưng tôi lại đưa ngọn đuốc cho cậu ta. Ra xa tôi một chút, không thì sẽ cản trở tôi chiến đấu. Tôi lập tức tập trung tinh thần. Tuy có tình huống bất ngờ, nhưng đây chỉ là khu vực mở đầu của cốt truyện, sẽ không xuất hiện quái vật Bashi, nhưng sẽ có quái vật tinh anh cấp thấp hơn, chính là loại sói xám tinh anh mạnh hơn loại tôi vừa giết lúc nãy. Sói xám tinh anh, nhưng dù có biết rõ đối phương, cũng không thể đảm bảo trăm trận trăm thắng. Chỉ một sơ suất cũng có thể rơi vào thế bất lợi bất cứ lúc nào. Mà màn thể hiện dũng mãnh của tôi khiến Talia trợn tròn mắt. Cậu ta thậm chí cảm nhận được tôi vẫn chưa thể hiện toàn bộ thực lực. Dù sao trong trận chiến với anh trai tôi, kiếm thuật còn lợi hại hơn bây giờ. Nhưng nghĩ đến việc lúc nãy tôi bảo cậu ấy tránh xa mình, trong lòng tôi không khỏi hụt hẫng. Có lẽ trong mắt tôi cậu ấy vẫn còn kém xa. Ngay lúc đó, bầy sói bắt đầu tru lên. Tôi lập tức cảnh giác, chăm chú nhìn về phía trước. Cuối cùng cũng chịu lộ mặt rồi sao? Chỉ thấy một con sói xám to lớn và dữ tợn từ từ bước ra. Đó chính là sói xám cấp tinh anh. Mà ở phía bên kia, Emmer đã đến phòng của Talia, nhưng trong phòng lại không có ai. Thấy vậy, sắc mặt anh ta lập tức trở nên khó coi. Chẳng lẽ lại đi tìm cậu chủ nát rồi sao? Emmer lo lắng nên đã sai người hầu tìm kiếm xung quanh. Nhưng sau một hồi kiểm tra, anh phát hiện Talia có vẻ đã vào rừng mê lộ. Điều này khiến Emmer sụp xuống đất, vì một khi vào rừng mê lộ thì khó mà sống sót trở về. Quản gia sắc mặt nghiêm trọng, không rõ cậu chủ có ý định gì khi vào rừng, nhưng hiện giờ có thể chắc chắn là cậu ấy rất tỉnh táo. Xem ra cậu ấy không còn là cái kẻ yếu đuối và bất tài như trước nữa. Mọi người chỉ có thể hy vọng
cậu chủ và Talin sẽ trở về an toàn. Ở phía bên kia, Talin rút kiếm ra ngay lập tức, chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu. Nhưng tôi lại bảo cậu ấy ngoan ngoãn đứng sau lưng tôi, đừng liều mạng xông lên để rồi bị thương vô ích. Nếu xảy ra tình huống bất ngờ, thì cậu nhất định phải lập tức rút lui, như vậy mới tăng khả năng sống sót. Thật ra sói kim ưng không nguy hiểm đến vậy. Những lời vừa rồi chỉ là để nhắc nhở Talin phải đề cao cảnh giác. Tôi quay người lại, tiếp theo chính là lúc săn mồi rồi. Một tiếng bùng vang lên, kỹ năng thời gian thiên tài được kích hoạt. Trong chớp mắt, toàn thân tôi phát ra kim quang, thời gian xung quanh chậm lại gấp 10 lần. Sói kim ưng cười nhạt, dường như hoàn toàn không xem tôi ra gì. Ngay lúc đó, tôi lập tức quay người lại. Tôi cảm nhận được một mối nguy hiểm lớn hơn đang ập đến từ phía sau. Cùng lúc đó, Talin lớn tiếng hét lên, cẩn thận phía sau, Nosi. Nosi cảnh giác cao độ với mọi động tĩnh xung quanh. Và đúng lúc này, một con sói xám bất ngờ lao ra từ bên hông. Nhưng khi Nosi vung kiếm chém xuống, sói xám đột ngột dừng lại, khiến đòn tấn công của Nosi hụt mục tiêu. Nó lại tiếp tục lao tới với vẻ mặt gian trá. Lúc này Nosi mới hiểu ra, sói xám đang chờ đợi khoảnh khắc anh vung kiếm, để anh rơi vào trạng thái bất động. Khi thấy mình sắp trở thành bữa ăn của ma thú, Nosi cũng hoàn toàn bất lực, vì hiệu ứng kỹ năng khiến anh choáng váng đầu óc, khuấy miệng cũng không kìm được mà trào máu. Anh chưa từng nghĩ chuyện này lại xảy ra. Chẳng lẽ vì đã vượt đáy trò chơi này 27 lần, nên anh ngạo mạn cho rằng bản thân có thể làm được mọi thứ. Nghĩ đến đây, anh chỉ biết bất lực chờ đợi cái chết. Nhưng đúng lúc ấy, một tiếng rú thảm thiết vang lên. Nosi bừng tỉnh mở to mắt, thấy một lưỡi kiếm mảnh đâm thẳng vào ngực sói xám. Nhân cơ hội đó, anh vội cầm lấy thanh kiếm, dốc toàn lực đâm vào bụng con sói đến điểm yếu nhất. Một tiếng chu đau đớn vang lên, Nosi ngã quỵ xuống đất không còn sức lực. Sói xám cũng bị đâm xuyên cơ thể, nằm gục giữa vũng máu. Thấy vậy, ánh mắt Talin tràn đầy lo lắng, hốt hoảng hỏi vết thương của Nosi ra sao. Nosi cũng lên tiếng cảm ơn vì cô đã kịp thời ra tay. Nhưng đột nhiên anh lẩm bẩm, tôi thực sự nên xin lỗi kẻ địch may mắn đó, vì đã quá tự tin. Nghĩ đến đây, anh lại trở lại với vẻ lạnh lùng vốn có. Sau đó, Nosi cất vật phẩm nhiệm vụ vào túi. Tiếp theo, chỉ cần rời khỏi khu rừng là hoàn thành nhiệm vụ. Cùng lúc đó, Emmer và Jadoen đều mang vẻ mặt lo âu, vì linh hồn lạc lối đến giờ vẫn chưa bị chế ngự, khiến dân cư trong lãnh địa thường xuyên xảy ra các vụ mất tích. Vì vậy sau lưng luôn có người chỉ trích Lý Anh, gia tộc Hải Bá bất tài. Và giờ đây, sự mất tích của Talin có thể khiến sự việc càng thêm căng thẳng. Nhưng đúng lúc đó, lan sương trong rừng bắt đầu tan dần. Mọi người đều lộ vẻ mặt không thể tin nổi. Khả năng duy nhất họ nghĩ đến đang dần trở thành sự thật. Chốc lát sau, Nốt và Talin chậm rãi bước ra khỏi rừng. Thấy vậy, Jadoe suýt nữa không kiềm chế được cảm xúc. Anh ta rất chắc chắn, cục diện người kế thừa gia tộc Lâm Hải Bá sẽ có thay đổi lớn. Không lâu sau, Nốt mệt mỏi quay về phòng. Cậu không ngờ Jadoe và các kỵ sĩ của gia tộc lại chờ sẵn ở đó. May là cậu đã giành được tai họa hắc nham. Khi mang theo sẽ tăng 1 điểm thể lực và ma lực. Hiệu quả của nó là cướp lấy sinh lực của mục tiêu bị tiêu diệt. Tuy chưa thể vượt qua hoàn toàn tác dụng tiêu cực của căn bệnh nan y, nhưng chỉ cần cố gắng tiến về phía trước, vẫn còn tốt hơn là ngồi chờ cái chết. 6 tháng trôi qua trong trước mắt, là người có công lớn nhất khi vượt qua rừng mê lộ. Nốt không chỉ không được thưởng xứng đáng, mà còn bị cha cấm ra ngoài. Điều này khiến thời gian sống của cậu chỉ còn lại 147 ngày. Nhận ra không thể tiếp tục như vậy, Nốt quyết định tìm cha để xin gỡ bỏ lệnh cấm. Cùng lúc đó, gia chủ Thái Áo đang phiền lòng vì chuyện người thừa kế. Nhớ lại đêm tàn sát năm xưa, ông từng một mình đối đầu với hàng vạn ác ma. Để thảm kịch đó không lặp lại, ông phải nhanh chóng chọn ra người thừa kế cho Hắc Viễn Bá Đạo, bởi vì người được chọn cuối cùng phải là kẻ tự tay lấy mạng ông ta. Còn về việc Nốt chinh phục rừng mê lộ, đáng ra phải được ban thưởng, chỉ vì các trưởng lão phản đối kịch liệt nên mới bị trì hoãn đến giờ. Họ không tin rằng Nốt bướng bỉnh trước kia đã thực sự thay đổi. Vì vậy người cha liền cử người đến rừng mê lộ, tiến hành điều tra toàn diện. Giờ đây sự thật đã rõ ràng, là gia chủ thì phải có đầu óc mưu mẹo. Chẳng bao lâu sau, Nosi đã đến nơi này. Sau khi thu xếp hành lý đơn giản, mọi chuyện cũng chính thức bắt đầu. Liên quan đến vụ việc linh hồn lạc lối, cha nói sẽ chấp nhận bất kỳ yêu cầu nào của cậu. Nghe vậy, Nosi lập tức sững sờ. Dù cậu đã chơi lại trò chơi này 27 lần, nhưng đây là lần đầu tiên thấy cha mình đưa ra phần thưởng như vậy. Không phải ông ta luôn độc đoán, chuyên quyền và lạnh lùng sao? Nghĩ đến đây, Nosi bắt đầu nghi ngờ, không biết cha mình có bị lừa đá vào đầu không. Ngay sau đó, cậu lại xác nhận phần thưởng vừa nãy, dù con đưa ra yêu cầu gì cũng sẽ đồng ý sao? Nghe vậy, cha liền đứng dậy, với danh nghĩa là gia chủ nhà Hamâu và được truyền cảm hứng từ lịch sử lâu đời của Hắc Kiếm Đại Đạo, ta nhất định sẽ đồng ý bất kỳ yêu cầu nào con đưa ra, và nội dung không bị giới hạn. Nhưng nếu yêu cầu của con quá mức, ta sẽ thay đổi cách nhìn về con. Nhìn vẻ mặt nghiêm túc của cha, Nosi cũng không nói gì thêm. Sau đó cậu nói mình cần thời gian để suy nghĩ. Ngoài ra, từ hôm nay cậu cũng có thể tự do ra ngoài. Giờ chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là đến ngày nhập học của học viện Eladen, là học viện cao nhất của đế quốc. Thiên tài từ khắp nơi trong nước đều sẽ đổ về đó như nước lũ. Không chỉ phải tìm kiếm lợi ích ở đó, Nosi còn phải tham gia vào cốt truyện chính và tìm đồng đội. Vì vậy trong thời gian này, cậu phải nhanh chóng tăng cường chỉ số của mình. Nhưng đúng lúc này, Jadoe lại mang đến một việc ngoài dự đoán. Cô hầu gái sử dụng kiếm trước mặt cậu sẽ cùng Nosi đến học viện Eladen. Khi nghe thấy tên cô ấy, sắc mặt của Nosi bỗng trở nên nghiêm trọng. Cậu dùng năng lực nhìn thấu để kiểm tra